nay thì mình sẽ tiếp tục chia sẻ với các bạn về trải nghiệm thú chơi của mình thông qua việc giới thiệu với các bạn về chiếc bể 60 mình cũng set đến hôm nay được 2 tuần, cũng thành hình thành khối rồi. Vâng, và nó đấy ạ. Nếu các bạn tinh ý một chút thì các bạn sẽ thấy rằng đây chính là chiếc bể mình đang sử dụng để test cái đèn LED Dream, cái đèn LED mà mình mới giới thiệu với các bạn trong video lần gần đây. Và để xem mình đã set chiếc bể này như thế nào thì sau đây mời các bạn cùng theo dõi video của mình. Với ngân sách từ 8 đến 10 triệu, các bạn hoàn toàn có thể chơi được một chiếc bể thủy sinh đẹp với kích thước 60x40x40cm, gồm đầy đủ các thiết bị, bể kính, chân tủ, đèn LED RGB, lọc thùng và bộ CO2 cơ bản. Phần công việc ban đầu khá mất thời gian nhưng vô cùng thú vị, đó chính là việc thiết kế bố cục cho chiếc bể thủy sinh. Bố cục chiếc bể này mình sử dụng đá nhăm xanh, lũa đa phần là sầm đỏ, mua tại Brother Concept ở Hà Nội. Ngoài ra có thể vá víu bằng những mảnh lũa suối nhỏ. Kết nối bố cục bằng công thức keo 502, giấy vệ sinh mềm và bùn cưa. Gắn liên kết tất cả lũa với đá nặng bên dưới để không làm lũa bị nổi lên khi cho nước vào. Các khoảng trống còn lại ở bố cục chúng ta có thể sắp xếp đá nhỏ hoặc là trải phân nền để trồng cây tùy thuộc vào nhu cầu chơi của các bạn. Bạn có thể ướm, dựng trước bố cục bên ngoài rồi đưa và sắp xếp lại trong bể sẽ dễ dàng hơn. Lưu ý, chúng ta có thể lót bông vào giữa các khe lũa đá để ngăn phân nền bị trôi ra phía trước tiền cảnh cát, nhìn sẽ không được đẹp mắt. Trong chiếc bể này, mình sử dụng đất nền Tropica. Cảm ơn Sun Aquarium đã tặng mình sản phẩm dùng trải nghiệm. Mình không dùng cốt nền để hạn chế dư thừa dưỡng gây rêu hại. Mình sẽ bổ sung thêm phân nhét hoặc phân nước sau nếu tình trạng cây thiếu dưỡng. Đây cũng là lần đầu tiên mà mình sử dụng trải nghiệm sản phẩm phân nền của Tropica. Phải nói rằng đây là một sản phẩm được rất nhiều những chuyên gia chơi thủy sinh ở châu Âu đã giới thiệu review rồi. Vì thế mình cũng không có phải lo lắng gì cả khi mà chơi nó. Thế nhưng mà đúng là khi mà mình test thử với chiếc bể này thì mình thấy rằng công nhận cái phân nền này nó rất là trong nước này, ít váng này. Và khi mà mình sử dụng bông trắng như các bạn thấy để lót giữa cái phần là phân nền để ngăn không cho nó bị chảy ra cái phần cát ở bên ngoài đó, thì chúng ta nhìn cái lớp bông trắng, cái phần mà tiếp xúc với cả phân nền là nó không hề bị đen một chút nào cả. Điều đó chứng tỏ là hạt phân nền rất chắc chắn, nó không bị mủn, bị vụn vỡ ra. Và chúng ta hoàn toàn có thể yên tâm về sản phẩm này. Về dinh dưỡng thì mình nghĩ rằng là các cái video test phân nền của châu Âu rất nhiều anh em đã chơi rồi, và các bạn có thể cũng đã xem những cái video đó. Vì vậy là mình cũng không cần phải nói nhiều, và mình sẽ trải nghiệm thực tế và chia sẻ trên những cái kết quả trong những video lần tới ạ. Với chiếc bể này, mình sử dụng rêu Mossball. Đây là loại rêu xanh, khỏe và phát triển chậm. Mình rất thích nó. Gắn rêu lên lũa bằng keo dán cây mua tại các tiệm thủy sinh.
Còn giấy petit và liễu đỏ răng cưa mình không gắn mà cài vào khe lũa hoặc nhét vào hốc đá. Sau một thời gian chúng sẽ phát triển bộ rễ và tự bám vào. Phần hậu cảnh có vảy ốc xanh bò, vảy ốc đỏ hờ ra và luân thảo đỏ. Về chế độ chăm sóc chiếc bể này, hiện tại mình thay nước 2 ngày một lần, mỗi lần thay 30%. Một trong những vấn đề mà các anh em chơi thủy sinh hết sức đau đầu đó chính là vấn đề về rêu hại. Chiếc bể này của mình cũng đang bị rêu hại đấy chứ ạ. Thế nhưng mà từ khi mình chơi thủy sinh này cho đến khi bắt đầu nghiện sâu vào này và khi mà trở thành một cái người chia sẻ về thủy sinh với các anh em á, thì đến bây giờ mình không còn sợ rêu hại nữa, và mình đã coi rêu hại nó như là một phần nó chắc chắn nó sẽ xảy ra và nó sẽ tồn tại song hành cùng với chiếc bể thủy sinh của mình. Nó là câu chuyện mà khi mà mình chăm chút chiếc bể của mình thì vấn đề rêu hại có thể được kiểm soát. Khi mà mình bỏ bê thì nó sẽ đủ thứ chuyện nó xảy ra. Thế nên là chiếc bể này khi mà mình lắp cái cây đèn LED trim vào công suất nó lớn này và mình tăng thời gian chiếu sáng lên khoảng 8 tiếng một ngày, lúc trước đang để 6 tiếng với đèn Chirot Plus, thì rêu hại, đặc biệt là rêu tóc nó bắt đầu xuất hiện. Khi đó thì mình đã bắt đầu là xử lý cơ học khi mà mình thay nước này, và mình đã đi mua ngay 100 con tép mũi đỏ về để thả vào đây để cho chúng nó xử lý rêu hại. Và các bạn có thể thấy ở trên chiếc bể của mình rằng là hiện tượng rêu hại hiện tại có thể đã được kiểm soát ở mức độ tương đối rồi. Tép là loài rất nhạy cảm, vì vậy khi thả tép, các bạn cần lưu ý ngâm túi trong bể, cho tép làm quen với nước mới cẩn thận rồi mới thả. Tép mũi đỏ đúng như tên gọi của chúng, đây là loài rất chăm chỉ, chúng có thể bám vào các bụi rêu để dọn dẹp và tìm thức ăn ngay khi mới được thả vào. Còn tảo nâu cũng là thứ mà thường xuyên xuất hiện, thậm chí nó sẽ xuất hiện đầu tiên luôn, trước cả rêu tóc luôn. Thì mình chỉ cần là thả ốc Nerita. Hơn nữa có một kinh nghiệm của mình đó là mình, như các bạn thấy á, mình thường hay chơi bể thủy sinh mà phía trước tiền cảnh là mình rải cát. Lớp cát đó nó hoàn toàn trơ, nó không có dinh dưỡng gì cả, nên là nó cũng sẽ hạn chế bùng phát tảo nâu xuất hiện ở bề mặt phía trước của cái lớp kính, làm cho mình ngắm bể không bị cảm giác khó chịu. Còn những cái bể nào mà các bạn trải full đất nền ấy thì chắc chắn là tảo nâu nó sẽ xuất hiện ở ngay cái phần rìa kính bên ngoài, nhìn tức mắt khó chịu lắm các bạn ạ. Chơi thủy sinh thì mình không nghĩ là nó khó, nhưng bạn phải hiểu đúng nghĩa nó là chơi. Chứ chúng ta không phải chỉ coi nó là một đồ vật trang trí trong nhà, chúng ta mua về đặt đấy là xong. Chúng ta phải tìm hiểu, chúng ta phải có kiến thức, chúng ta phải dành thời gian cho nó. Không nhiều thì cũng phải ít, nhưng mà đều đặn.
để chúng ta có thể kiểm soát được các vấn đề phát sinh trong chiếc bể thủy sinh của chúng ta. Đến đây thì video của mình xin phép được kết thúc. Các bạn nhớ rằng là những thông tin liên quan đến việc xét bể này, nguyên vật liệu này, thiết bị sử dụng cho bể mình có nói ở trong video rồi, và mình cũng đã chi tiết hơn ở bên dưới phần mô tả của video. Các bạn có thể click vô đó để chúng ta đọc được nhiều thông tin chi tiết hơn. Rất mong là những thông tin này sẽ giúp ích được cho các bạn trong thú chơi thủy sinh. Chiếc bể này mình cũng sẽ cố gắng là cập nhật nó thường xuyên trong những video sắp tới. Vì vậy, để không bị bỏ lỡ video ở trên kênh Green Happiness, đừng quên đăng ký kênh và ấn vào nút chuông để có thể xem được nhiều video hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều và video của mình xin phép kết thúc tại đây. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.